Như sau. Thở lên. Ok. Đợt này Ngọc có bị còn mỏi vai nữa không? Đỡ nhiều chưa? Đỡ rồi nhưng vẫn còn bị. Vẫn còn mỏi đúng không? Tại vì bình thường ở nhà em ngồi, em cứ ngồi máy tính là sâu nhiều lâu mà. Em Em ngồi ngồi cả lâu. 5-7 tiếng như thì nó là mỏi. Em ngồi cả 8 tiếng ấy. Đúng rồi, đó. Em ngồi như thế nó rất là mỏi, tại vì áp lực cuộc sống rất là nhiều, nó khiến thế hết một bả vai. Đây. Đó. Ok, hôm nay lại làm buổi kế tiếp để cho cái bả vai mình nó ok nhất đi nhá. Ok, qua đây là buổi kế tiếp. Rồi. Như sau. Thở lên. Ok.